Chào mừng quý vị đến với bản tin thời sự quốc tế sáng thứ Hai ngày 19 tháng 7. Trong bản tin ngày hôm nay, FPNC xin chuyển đến quý vị những tin tức nổi bật sau. Thưa quý vị, chỉ một ngày sau khi vận tải cơ quân sự của Mỹ hạ cánh xuống Đài Loan lần thứ hai trong vòng chưa đầy 2 tháng, Lục quân và Hải quân của Trung Quốc PLA đã lập tức tổ chức các cuộc tập trận đổ bộ chiếm đảo ở vùng biển ngoài khơi tỉnh Phúc Kiến nhằm đáp trả lại hành động này. Không chỉ can thiệp vào tình hình căng thẳng ở eo biển Đài Loan, Mỹ cũng thể hiện uy lực của mình bằng một cuộc không kích ở miền đông Syria. Tiếp theo, liên quan đến vấn đề Afghanistan, Điện Kremlin cũng thẳng thừng chỉ trích Nhà Trắng là mập mờ, xét theo góc độ chính trị đơn thuần. Không chỉ quân sự, tình hình Trung Đông lại tiếp tục dậy sóng với cuộc khẩu chiến giữa hai đại gia dầu mỏ là Saudi Arabia và UAE về việc phân chia quyền lực tại Yemen. Liệu hai ông lớn mong muốn điều gì ở quốc gia nghèo nhất ở khu vực này? Hãy theo dõi nội dung chi tiết trong bản tin ngày hôm nay. Những thông tin đáng chú ý khác: xung đột vũ trang ở Ethiopia có nguy cơ lan rộng sang các khu vực lân cận. Các băng đảng chiếm giữ nhiều khu vực ở thủ đô, liệu chính quyền Caracas có thất thế? Biểu tình ôn hòa của nông dân Ấn Độ trước cuộc họp quốc hội. Trung Quốc, Iran bắt tay chống lại chủ nghĩa đơn phương bá quyền. Tất cả những diễn biến mới nhất trên toàn cầu sẽ được FPNC chuyển đến quý vị trong bản tin ngay sau đây. Chỉ một ngày sau khi vận tải cơ quân sự của Mỹ hạ cánh xuống Đài Loan lần thứ hai trong vòng chưa đầy 2 tháng, thì Lục quân và Hải quân của Trung Quốc PLA đã lập tức tổ chức các cuộc tập trận đổ bộ chiếm đảo ở vùng biển ngoài khơi tỉnh Phúc Kiến, miền đông Trung Quốc, như một lời răn đe Washington và Đài Bắc chớ đùa với lửa. Các chuyên gia Trung Quốc cho biết, đây là động thái nhằm thể hiện khả năng của quân đội nước này trong việc bảo vệ chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ quốc gia, đồng thời cũng gửi lời cảnh báo đến những người bên kia eo biển về chiến thuật cắt miếng salami của họ. Một đơn vị thiết giáp thuộc Lữ đoàn Vũ trang hỗn hợp đổ bộ hạng nặng, trực thuộc Tập đoàn Quân số 73 của PLA hôm thứ Sáu, đã tiến hành một loạt các cuộc tập trận bắn đạn thật ở vùng biển ngoài khơi biển Đông Nam Phúc Kiến. Đài truyền hình Trung ương Trung Quốc đã đưa tin vào cuối tuần qua. Hàng chục xe thiết giáp loại nước dòng Type 05 đã di chuyển từ bờ biển ra tàu đổ bộ chở xe tăng Type 072A của Hải quân, và tàu này sau đó đã thực hiện một cuộc hành quân vượt biển dài. Theo báo cáo, dòng Type 05 được phát triển trong nước là dòng xe bọc thép loại nước tiên tiến nhất của nước này, với khả năng cơ động tốt trên biển hỏa lực mạnh. Sau khi tiếp cận khu vực mục tiêu, các xe bọc thép loại nước được tàu đổ bộ há mồm đưa xuống và tiến hành các cuộc tấn công hỏa lực khi chúng hành quân về phía bãi biển mục tiêu. Trung tá Zhu Chanjun, một tiểu đoàn trưởng cho biết, các binh sĩ không chỉ huấn luyện vào ban ngày mà còn vào ban đêm. Ở một điểm nóng khác cách Đài Loan hàng ngàn dặm, Mỹ cũng thể hiện uy lực của mình khi tiến hành một cuộc không kích bằng máy bay không người lái nhằm vào một chiếc xe tải vũ trang của lực lượng dân quân do Iran hậu thuẫn ở miền đông Syria. Cuộc không kích trên diễn ra trong bối cảnh căng thẳng gia tăng trong khu vực giữa Mỹ và các lực lượng dân quân do Iran hậu thuẫn trong những tuần gần đây. Theo đó, các lực lượng dân quân này đã sử dụng máy bay không người lái và tên lửa để tập kích các căn cứ đóng quân của quân đội Mỹ. Các quan chức dân quân từ chối cho biết chiếc xe tải chở gì. Họ cho biết máy bay không người lái của Mỹ bắn cảnh cáo lần đầu, sau đó người lái xe đã nhảy ra ngoài trước khi một quả tên lửa bắn trúng phương tiện này. Họ cho biết chiếc xe tải thuộc về tổ chức Khattab Sayi al-Suhada với địa bàn hoạt động dọc theo biên giới Iraq-Syria. Quân đội Mỹ đã từ chối bình luận về vụ việc trên. Đài truyền hình nhà nước Syria cho biết chiếc xe tải trên đang chở thực phẩm và hàng tiếp tế cho khu vực địa phương. Trong khi đó, Đài quan sát nhân quyền Syria có trụ sở tại Anh cho biết chiếc xe tải trên chở vũ khí và đạn dược cho lực lượng dân quân và bị bắn trúng ngay sau khi băng qua biên giới từ Iraq. Vào ngày 27 tháng 6, các máy bay của Mỹ đã thực hiện các cuộc không kích gần biên giới Iraq-Syria nhằm vào những cơ sở được sử dụng bởi các nhóm dân quân do Iran hậu thuẫn để làm bàn đạp cho các cuộc tấn công sâu vào bên trong lãnh thổ Iraq. 4 chiến binh đã bị tiêu diệt trong các cuộc không kích nói trên. Vài ngày sau, chỉ huy của Khattab Sayi al-Suhada tuyên bố sẽ trả đũa, và kể từ đó một số cuộc tấn công bằng tên lửa đã được thực hiện nhằm vào các căn cứ đóng quân của quân đội Mỹ ở Syria và Iraq. Hàng trăm binh lính Mỹ được triển khai ở miền đông Syria như một phần của cuộc chiến chống lại tổ chức khủng bố nhà nước Hồi giáo tự xưng IS. Hàng nghìn chiến binh do Iran hậu thuẫn đã được triển khai ở các khu vực khác nhau của Syria để hỗ trợ lực lượng của Tổng thống Bashar al-Assad trong cuộc xung đột kéo dài 10 năm qua, khiến cho hơn nửa triệu người thiệt mạng và hàng triệu người khác phải rời bỏ nhà cửa. Cũng liên quan đến tình hình bất ổn ở khu vực Trung Đông, mới đây phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Nga Maria Zakharova khẳng định
Hành động của Hoa Kỳ ở Afghanistan trong 20 năm tham chiến dường như mập mờ. Xét theo góc độ chính trị đơn thuần, đơn cử như việc Nhà Trắng chưa bao giờ báo cáo các hành động quân sự của mình trong suốt thời gian tham chiến tại quốc gia Trung Á này cho Hội đồng Bảo an Liên Hiệp Quốc. Ngày 18 tháng 7, trong một cuộc phỏng vấn với kênh truyền hình Rossiya 1, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Nga Maria Zakharova cho biết các hành động của Hoa Kỳ ở Afghanistan trong 20 năm qua là không rõ ràng. Bà cho rằng việc rút quân của Hoa Kỳ là một thất bại khi nó cho thấy sự sa lầy của Washington ở quốc gia Trung Á này. Theo bà Maria, chỉ khi các hoạt động quân sự được công bố rõ ràng thì tiến trình rút quân mới được xem là hợp lý, trong khi Nhà Trắng đã không thực hiện được điều đó trong suốt 2 thập kỷ tham chiến. 20 năm là một khoảng thời gian dài, và trong khoảng thời gian này, Hoa Kỳ chưa bao giờ báo cáo điều gì với Hội đồng Bảo an Liên Hiệp Quốc, cũng như cộng đồng quốc tế, bất chấp những lời nhắc nhở và kêu gọi của các nước khác. Điều này hoàn toàn đi ngược lại với những cam kết của họ, bà nói. Hôm 14 tháng 4, Tổng thống Mỹ Joe Biden cho biết ông đã quyết định kết thúc vai trò của Mỹ ở Afghanistan. Đây là chiến dịch quân sự ở nước ngoài dài nhất trong lịch sử Hoa Kỳ. Lầu Năm Góc cho biết sẽ hoàn thành việc rút toàn bộ lực lượng ở quốc gia Trung Á này vào ngày 11 tháng 9 năm nay. Hoạt động quân sự của Mỹ tại Afghanistan diễn ra từ tháng 10 năm 2001, đỉnh điểm là vào năm 2010-2013, quân số nước ngoài tại quốc gia này đã vượt quá 150.000 binh sĩ. Không chỉ quân sự, tình hình Trung Đông lại tiếp tục dậy sóng với cuộc khẩu chiến giữa hai đại gia dầu mỏ là Saudi Arabia và UAE về việc phân chia quyền lực tại Yemen, quốc gia nghèo nhất trên bán đảo Ả Rập. Mới đây nhất, chính quyền Saudi đã công khai chỉ trích vai trò của UAE tại Yemen về phân chia quyền lực, một động thái được cho là sẽ làm căng thẳng mối quan hệ giữa hai bên và tác động đến thị trường dầu mỏ thế giới. Saudi Arabia đang cố gắng kiềm tỏa cuộc tranh giành quyền lực ở miền nam Yemen giữa chính phủ được công nhận bởi Riyadh và nhóm ly khai do UAE hỗ trợ, đang có nguy cơ lan rộng thành một cuộc chiến mà Riyadh đang phải vật lộn để thoát ra. Nếu Abu Dhabi không thực hiện thỏa thuận Riyadh liên quan đến cuộc khủng hoảng phía nam Yemen và tiếp tục cản trở nó, thì tôi nghĩ rằng mối quan hệ của Ả Rập Xê Út và Tiểu Vương quốc sẽ tiếp tục sóng gió. Nhà văn chính trị Suleiman Al-Owali, người thường phản bác các quan điểm chính thức của Ả Rập Xê Út, cho biết trong một bài đăng trên Twitter vào thứ Bảy, chính phủ và người dân Saudi Arabia sẽ không cho phép bất cứ ai can thiệp và làm tổn hại an ninh của Yemen. Sự kiên nhẫn của chúng tôi là có giới hạn và không ai được phép phá vỡ ranh giới đó. Abdullah Al-Hantayla, phó tổng biên tập tờ Oka của Ả Rập Xê Út, viết trên Twitter, cả Riyadh và Abu Dhabi đều không trả lời yêu cầu bình luận của Reuters. UAE là một thành viên của Liên minh quân sự do Riyadh dẫn đầu trong việc can thiệp vào Yemen năm 2015 nhằm chống lại các tổ chức Houthis liên kết với Iran và khôi phục lại chính quyền Yemen vốn đã lưu vong sau khi bị Houthis chiếm quyền. Việc Abu Dhabi chấm dứt sự hiện diện quân sự vào năm 2019 nhưng vẫn tiếp tục hậu thuẫn cho các chiến binh Yemen đã khiến cho Riyadh đứng ngồi không yên. Trong số đó có lực lượng Hội đồng chuyển tiếp miền Nam, cũng là thành viên của liên minh. Lực lượng đã 2 lần chiếm cảng Aden, trụ sở lâm thời của chính phủ do Ả Rập Xê Út hậu thuẫn, khiến cho Riyadh phải đi đến một thỏa thuận chia sẻ quyền lực giữa các bên. Bất đồng giữa Riyadh và Abu Dhabi đã làm gián đoạn việc thiết lập chính sách của OPEC+, một nhóm bao gồm OPEC và các đồng minh của tổ chức này. OPEC+ đã đạt được thỏa thuận tăng nguồn cung dầu mỏ vào Chủ nhật qua sau khi các nhà sản xuất vùng vịnh đã đạt được thỏa thuận chung. Tuy nhiên, các nhà phân tích cho rằng cạnh tranh kinh tế ngày càng gia tăng đang tạo ra sự khác biệt rõ ràng giữa Ả Rập Saudi và UAE sau khi vương quốc này tiến tới thách thức sự thống trị của các nước láng giềng, với tư cách là trung tâm kinh doanh, thương mại và du lịch của khu vực. Trên vùng sừng châu Phi nằm cách Yemen không xa, tình hình bất ổn chính trị ở Ethiopia đang ngày càng trầm trọng thêm khi xung đột vũ trang ở vùng Tigray đang có dấu hiệu lan rộng sang các khu vực. Một phát ngôn viên của chính phủ Addis Ababa cho biết hôm Chủ nhật, lực lượng Tigray đã tiến hành các cuộc tấn công nhằm vào các lực lượng chính phủ ở khu vực Afar lân cận, dẫn đến lo ngại xung đột lan rộng ra các khu vực láng giềng của Tigray. Trong khi đó, phát ngôn viên của lực lượng Tigray Getachew Reda nói với AFP rằng lực lượng này hành động rất hạn chế nhắm vào các lực lượng đặc biệt và dân quân từ vùng Oromia, vốn đang tập trung đông đảo dọc theo biên giới Tigray-Afar. Chúng tôi đã thực hiện những hành động tự vệ chính đáng để đảm bảo những lực lượng đó không được bước qua ranh giới Tigray-Oromia. Getachew nói thêm rằng đã có một số thương vong trong các cuộc giao tranh nhưng không cung cấp số liệu chi tiết. Thủ tướng Ethiopia Abiy Ahmed đã đưa quân đến Tigray vào tháng 11 năm ngoái để trấn áp và giải giáp lực lượng của các nhà lãnh đạo của đảng cầm quyền lúc bấy giờ trong khu vực, Mặt trận Giải phóng Nhân dân Tigray TPLF.
Chính quyền trung ương Ethiopia tuyên bố chiến thắng vào cuối tháng 11 sau khi quân chính phủ chiếm thủ đô Mekelle của Tigray. Nhưng các nhà lãnh đạo TPLF vẫn tiếp tục bỏ chạy và giao tranh vẫn tiếp tục cho đến hiện tại. Tháng trước, cuộc xung đột đã diễn ra một bước ngoặt quan trọng khi lực lượng ủng hộ TPLF đã tái chiếm Mekelle, trong khi Thủ tướng Abiy tuyên bố đơn phương ngừng bắn và yêu cầu quân đội rút quân khỏi Tigray. Nhưng sau khi các nhà lãnh đạo phiến quân phát động một cuộc tấn công mới nhằm giành lại quyền kiểm soát phía Tây và phía Nam Tigray, những khu vực tranh chấp đã bị chiếm bởi các tay súng từ vùng Amhara, giáp với Tigray ở phía Nam. Thủ tướng Abiy thề sẽ đẩy lùi TPLF bằng mọi giá. Chính phủ kể từ đó đã huy động lực lượng từ các khu vực trước đây chưa bị ảnh hưởng bởi cuộc xung đột, bao gồm cả Oromia vào cuộc chiến này. Một báo cáo của chính phủ Addis Ababa được công bố vào tối thứ Bảy đã cáo buộc TPLF đã chặn viện trợ vào Tigray qua Afar bằng pháo kích hạng nặng. Phát ngôn viên Getachew hôm Chủ nhật xác nhận rằng các đơn vị nổi dậy cũng đang hoạt động ở khu vực phía Bắc Amhara, nơi các nhà báo AFP tuần trước đã chứng kiến hàng nghìn chiến binh dân quân huy động tại các thị trấn biên giới trước các chiến dịch chống TPLF theo kế hoạch. Chuyển sang tình hình chính trị tại Venezuela. Trong những tuần gần đây, quốc gia Nam Mỹ này đã chứng kiến sự leo thang nghiêm trọng của tình trạng bạo lực của các băng đảng và sự yếu thế của chính quyền Caracas trong các cuộc giao tranh. Venezuela đang trải qua một cuộc khủng hoảng kinh tế, chính trị sâu sắc và kéo dài, nền dân chủ pháp quyền đang dần bị phá bỏ. Chính những điều này đã đẩy chính quyền của Tổng thống Nicolás Maduro vào thế dần mất kiểm soát nhiều khu vực trọng yếu của đất nước này. Người dân Venezuela cho rằng cuộc đấu súng tàn khốc giữa cảnh sát và tập hợp các băng đảng ít nhất 300 người có trụ sở tại cụm Barrios ở phía tây Caracas vừa qua là minh chứng rõ nét cho điều đó. Ít nhất là 26 người thiệt mạng, trong đó có 4 sĩ quan và 38 người bị thương trong cuộc đấu súng trên. Ngoài ra, leo thang căng thẳng ở các bang sát biên giới, nơi các phiến quân Colombia nổi dậy chiến đấu với quân đội Venezuela, càng củng cố thêm cho lập luận đó. Hàng chục binh sĩ đã thiệt mạng và hàng nghìn người dân buộc phải rời khỏi nhà cửa trong cuộc tấn công trên. Trong nội địa Venezuela, các băng nhóm địa phương cũng kiểm soát phần lớn lãnh thổ và đặt ra luật lệ riêng. Alexander Campos, một nhà nghiên cứu tại Đại học Trung tâm Venezuela về bạo lực và chính trị cho biết, sự thật ngày càng rõ ràng rằng Tổng thống Maduro đang mất quyền kiểm soát cả trong và ngoài Caracas. Sức mạnh và tham vọng của các nhóm tội phạm từ băng đảng đến du kích ngày càng lớn. Trong 6 tháng qua, các băng nhóm không ngừng mở rộng địa bàn hoạt động tại các khu vực lân cận gần El Carmen Medio và Cota 905 ở phía tây nam của thành phố. Các chuyên gia an ninh tin rằng đây là một chiến lược nhằm kiểm soát đường cao tốc nối Caracas với phía tây, cho phép nhóm tội phạm kiểm soát các tuyến đường vận tải huyết mạch với thủ đô Caracas. Tại Ấn Độ, tình hình căng thẳng giữa nông dân và chính phủ nước này liên quan đến các chính sách nông nghiệp vẫn chưa có dấu hiệu hạ nhiệt, khi trong thời gian gần đây liên tiếp có các cuộc biểu tình của nông dân nước này. Tình hình căng thẳng giữa nông dân Ấn Độ và chính phủ nước này kéo dài 8 tháng qua chưa có dấu hiệu lắng xuống. Cảnh sát New Delhi đang được đặt trong tình trạng báo động cao khi hàng trăm nông dân biểu tình trước tòa nhà Quốc hội khi phiên họp thường kỳ sẽ bắt đầu vào thứ Hai. Hôm Chủ nhật qua, cảnh sát đã cảnh báo tập đoàn đường sắt đô thị Delhi, gọi tắt là TMRC, tiếp tục tăng cường cảnh giác cao độ tại nhà ga của họ trước lời kêu gọi phản đối và tổ chức biểu tình của nông dân nước này, hãng tin ANI đưa tin. Cảnh sát cũng thúc giục TMRC đóng cửa 7 ga tàu điện ngầm, bao gồm Chanbak, Lokhian Yanmark, Bhattacharya, Rajachal, nhà ga trung tâm, Mandi House và Udyot Bhawan khi tình hình căng thẳng thêm. Các khuyến cáo được đưa ra sau khi cảnh sát tổ chức một cuộc họp với một phái đoàn nông dân gần biên giới Sindhu khi các cuộc biểu tình lớn của họ được lên kế hoạch vào ngày 22 tháng 7. Khoảng 200 nông dân đã được chính quyền cho phép diễu hành ôn hòa đến Quốc hội từ biên giới Sindhu mỗi ngày. Cảnh sát đã yêu cầu chúng tôi giảm số lượng người biểu tình, nhưng chúng tôi không đồng ý điều này. Sinkumar Kaka, một lãnh đạo nông dân nói với truyền thông. Một lãnh đạo nông dân khác là Rakesh Tikhet, người đang dẫn đầu các cuộc biểu tình ở New Delhi, vẫn khẳng định rằng các cuộc biểu tình gần nghị viện sẽ diễn ra trong hòa bình. Chúng tôi sẽ túc trực ngay bên ngoài nghị viện trong lúc các nghị sĩ làm việc của họ, ông nói. Trong đó, trong ngày Cộng hòa ngày 26 tháng 1, hàng trăm nghìn nông dân đã lái rất nhiều máy kéo đến New Delhi để tham gia một cuộc biểu tình và sau đó xông vào pháo đài đỏ mang tính biểu tượng của thành phố này. Trong một diễn biến khác, người hàng xóm tỷ dân của Ấn Độ và quốc gia Trung Đông Iran trong một cuộc điện đàm đã thống nhất tăng cường hợp tác nhằm chống lại chủ nghĩa đơn phương và bá quyền. Ủy ban quốc gia kiêm Bộ trưởng Ngoại giao Trung Quốc Vương Nghị đã có cuộc điện đàm với người đồng cấp Iran Mohammad Javad Zarif, trong đó ca ngợi tình hữu nghị và hợp tác sâu sắc giữa hai bên.
Đồng thời, đại diện Bắc Kinh cũng tái khẳng định nỗ lực chung trong việc chống lại chủ nghĩa đơn phương và bá quyền với Tehran. Ông Vương nói rằng, Trung Quốc đánh giá cao Tổng thống Hassan Rouhani và chính phủ Iran vì những đóng góp tích cực trong việc phát triển quan hệ giữa hai nước trong 8 năm qua. Trung Quốc sẵn sàng với Tổng thống mới đắc cử Ebrahim Raisi và chính phủ mới của Iran tiếp tục phát huy truyền thống tốt đẹp tin cậy và ủng hộ lẫn nhau giữa hai nước. Đồng thời, hai bên cũng tăng cường giao lưu hữu nghị và hợp tác, tiếp tục chống lại chủ nghĩa đơn phương và hành vi bắt nạt. Ông Vương cũng khẳng định đôi bên sẽ đồng lòng bảo vệ chủ nghĩa đa phương, sự công bằng và công lý quốc tế, cũng như bảo vệ lợi ích chung của Trung Quốc, Iran và các nước đang phát triển khác. Phía Trung Quốc cũng cảm ơn Iran đã hỗ trợ Trung Quốc trong các vấn đề liên quan đến lợi ích cốt lõi của nước này và nói thêm rằng Trung Quốc sẽ luôn ủng hộ Iran trong việc bảo vệ chủ quyền quốc gia của mình, lựa chọn một hệ thống chính trị và một con đường phát triển phù hợp với điều kiện của từng nước. Về phần mình, ông Zarif cũng cảm ơn Trung Quốc đã cung cấp vaccine chống đại dịch COVID-19 cho Iran, đồng thời hỗ trợ Iran trong cuộc chiến chống lại dịch bệnh. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin thời sự quốc tế hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm của quý vị. Xin chào và hẹn gặp lại ở các bản tin sau.